Tự nhiên ra nghĩa trang Bình Hưng Hòa ban đêm có con chó nó sủa quá trời luôn nè. Nó leo lên trên cái bục, nó leo lên trên cái phần mộ nó sủa luôn nè. Có một ông chú mới ra nè. Đó, thấy không? Nó sủa quá trời luôn. Không biết con chó hoang hay chó nhà mà nó leo lên trên phần mộ nó sủa quá trời luôn. Buổi tối thật sự ra thì nó hơi rợn ha. Chó sủa ban đêm thì nghe đã rất là ghê rồi. Còn cái này nó đứng ở trên mộ mà nó sủa nữa. Nó sủa khí thế luôn. Bạn của nó tuốt ở phía đằng kia cũng sủa nữa. Mà mình thấy cái con chó này. Như kiểu là nó nhìn vô trong hư không mà nó sủa, không biết nó sủa vì cái vấn đề gì. Có thể nó sủa do mình là người lạ, hoặc là do nó thấy một cái gì đó, không biết. Đó, nghĩa trang Bình Hưng Hòa, xung quanh là nghĩa trang Bình Hưng Hòa đây. Đúng không? Đó, xung quanh là nghĩa trang Bình Hưng Hòa nè. Cây nè. Gió lắc quá trời. Đó, nó vẫn đứng nó sủa. Tha hồ sủa luôn. Gió thổi rì rào, cây xào xạc, chó sủa gâu gâu. Nó phóng lên trên cái phần mộ mà nó sủa luôn á. Nó đang đứng ở trên cái ngầm mộ á. Nè, cái chỗ nó đứng nè, không? Là cái phần mộ đó. Sủa khí thế luôn. Không ai làm gì nó cũng sủa. Ở phía đằng dưới là quá trời những cái ngôi mộ luôn. Vì đây là nghĩa trang Bình Hưng Hòa mà.